HyperX Cloud Silver. Với mức giá tiệm cận cao cấp thì chiếc tai nghe này vẫn hội tụ đầy đủ những phẩm chất cần có trong hệ thống gaming chuyên nghiệp. Sở hữu thiết kế đơn giản nhưng cứng cáp sang trọng, HyperX Cloud Silver được trang bị khung nhôm chịu lực cứng cáp, đệm da cao cấp với đường chỉ mày chống đứt. Bên cạnh đó thì hai bên headcup đều có kích thước lớn, ôm trọn vành tai cùng lớp pad dày dặn mang lại khả năng cách âm vượt trội. Dây kết nối được bọc dù chống đứt đảm bảo độ bền và tuổi thọ cho sản phẩm, giúp trải nghiệm gaming không bị gián đoạn. Micro có thể tháo rời cũng được trang bị mút lọc âm mang lại chất lượng voice chat tốt nhất cho game thủ, nhưng trên hết đó là khả năng tái tạo âm thanh tuyệt vời của driver kích thước tới 53 mm, mang lại khả năng giả lập môi trường âm thanh vòm 7.1. Công nghệ đã làm nên tên tuổi của siêu phẩm HyperX Cloud 2 chứ danh. Sản phẩm hiện được bán ra tại TNC Store với mức giá 1.799.000 đồng, bảo hành 24 tháng.